vào đầu thế kỷ thứ 19 khi quân Simla chiếm được Lào thì người ta mang cái tượng Phật Ngọc đó về thờ ở bên Thái Lan ở chùa Wat Phra Keo. Đó, chính vì cái lý do đó mà cái ngôi chùa ở trong cái cung điện hoàng gia Thái Lan nó có kiến trúc tương tự như cái chùa mà Wat Ho Keo như thế này. Đây là cái cầu thang để lát nữa mình đi xuống nè. Có mấy cái chỉ ra giống như cái tường thành vậy. Đây, phía trên này nhìn xuống. Wow. Đó, đây là cái đài phun nước này, khi sáng nó phun lên rất là đẹp. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình và mình là Phạm Tăng Cường. Sáng nay mình đang có mặt ở tại Viêng Chăn, Lào và phía sau lưng mình đây là một biểu tượng rất là nổi tiếng, đó là cái Khải Hoàn Môn ở tại Viêng Chăn. Thì cái hành trình của mình tới Viêng Chăn, Lào cũng rất là thú vị. Mình đi bằng tàu đêm từ lúc mà 10 giờ từ Bangkok đi sang đây, bây giờ là khoảng là 10 giờ 15. Thì trước khi bắt đầu vlog ngày hôm nay, mời các bạn ấn nút like, đăng ký kênh và cũng như bấm nút cái chuông. Và bây giờ mình sẽ đi tìm một cái quán cà phê nào đó, mình uống một ly cà phê cho nó tỉnh cái đã. Viêng Chăn, thủ đô của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Thành phố này nằm ngay bên bờ sông Mekong, chỉ cách Thái Lan một cây cầu bắc qua. Một vùng đất mang trong mình hơi thở yên bình nhưng lại ẩn chứa nhiều câu chuyện lịch sử. Ngày xưa, Viêng Chăn từng là một trong những trung tâm lớn của vương quốc Lan Sang. Do lo ngại các cuộc xâm lược của Miến Điện, vua Lào đã quyết định dời kinh đô từ Luang Prabang về đây. Nhưng trớ trêu thay, vào năm 1827, quân Simla đã kéo đến, săn bằng và cướp phá toàn bộ thành phố. Sau đó Viêng Chăn gần như bị lãng quên trong một thời gian dài, cho đến khi người Pháp đến và bắt đầu khôi phục lại. Ngày nay Viêng Chăn có diện tích khoảng 3.920 cây số vuông và dân số hơn 1 triệu người. Thành phố mang một nhịp sống chậm rãi, yên bình, rất khác với những thủ đô náo nhiệt khác ở Đông Nam Á. Trong vlog hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đi khám phá những di tích lịch sử và biểu tượng văn hóa nổi tiếng nhất của Lào, đó là chùa Wat Sisaket, Ho Pha Keo, Khải Hoàn Môn Patu Say và cuối cùng là tháp vàng Thật Luẩn, biểu tượng linh thiêng của đất nước triệu voi. Mình mới đi đổi tiền mấy bạn, thì mình còn 3.000 bạc Thái thì đổi được gần 2 triệu kíp Lào, thì từng này thì tương đương với khoảng là 2,4 triệu tiền Việt Nam mình. Thì cái ngân hàng mình đổi thì mình cứ vô đại thôi, đó là ngân hàng là Lào Việt Bank. Một điều đặc biệt nữa là mình tới đây khi mình tới Viêng Chăn cảm giác giống như là ở Việt Nam vậy. Phía trước ngân hàng thì người ta đề luôn chữ Việt Nam là cấm đổ xe máy ở khu vực này. Đó, giống Việt Nam không? Phía bên này, đây, cái tòa phía bên này là cái ngân hàng SHB này. Đó, đây, ngân hàng SHB này. Rồi, đi qua phía bên này, phía xa xa kia, đây là ngân hàng Vietinbank. Ô, mấy ngân hàng ở Việt Nam người ta sang đây người ta đầu tư rất là nhiều ha. Bây giờ mình có tiền rồi, mình tự tin dẫn các bạn đi chơi hơn. Người ta nói là mạnh vì gạo, bạo vì tiền mà. Lần đầu tiên uống cà phê ở Lào đây mấy bạn, cũng khá là đậm á, hơi giống cà phê Việt Nam á. Cà phê ở Lào thì người ta làm mấy cái quán cốc bàn thấp như thế này thôi, giống như quán mà mua để take away nhưng mà có thêm mấy cái bàn ghế để người ta ngồi thôi. Nó không có quán cà phê to giống như ở Bangkok hay là ở Thái Lan nói chung, hoặc là ở Việt Nam. Mình vừa mới check in khách sạn xong thì 30 phút nữa mới có phòng, thì mình gửi tạm cái ba lô ở quầy lễ tân, thì bây giờ mình sẽ đi dạo một chút. Thì hồi nãy mình có nói đùa cái cậu lễ tân là can you speak Vietnamese, thì em nó nói là nói được một chút, rất là hay ha. Tại một cái đất nước là xa lạ kế bên Việt Nam, nhưng mà mình có cảm giác rất là gần gũi, tại vì người dân ở đây ai cũng nói được tiếng Việt hết. Ngay cả từ lúc mà mình đi bộ từ cái Khải Hoàn Môn đi về khách sạn, mình ghé mình uống cà phê và đi trên đường cũng có vài người ta hỏi là có đủ tiền không, người ta nói bằng tiếng Việt Nam luôn. Đó, ở đây rất là nhiều người Việt Nam sống ở tại Lào.
Đi từ khách sạn mình đi ra, hồi nãy giờ thấy cũng phải 3 quán cà phê kiểu coffee shop như thế này nè. Nhiều quán rất là đẹp. Hồi nãy tại vì mình thấy cái quán ngồi kia á, là cái quán đầu tiên mình gặp nên mình ghé vô đó mình uống. Chứ đi một lúc nữa mình về chỗ gần khách sạn mình thì cũng có rất là nhiều quán cà phê hay ho. Sáng mai mình sẽ uống thử. Bây giờ mình đang ngồi trong một cái nhà hàng của người Việt Nam thì bán toàn món Việt thôi. Để xem thử bà con Việt kiều của mình bên này làm ăn thế nào ha. Đây là cái menu này, rất là nhiều món Việt Nam ha. Đó. Đây mình gọi một cái mâm cơm ha. Mâm cơm này là có thịt kho ha. Ở ngoài miền Bắc thì mình sẽ gọi cái này là cái mẹt đó. Nhìn rất là hấp dẫn. Thì cái kiểu bán theo kiểu mâm một cái sửng như thế này thì cái giống cái kiểu là mấy quán cơm ở ngoài Huế thì trước đây mình cũng ăn ngoài đó rồi thì họ nấu rất là ngon. Bây giờ mình sẽ ăn thử nhé. Thử xem được cái vị thịt kho này nó có giống gì với thịt kho Việt Nam không. Thịt kho rất là bở, mềm. Mềm, có vị ngọt của nước dừa. Cái này người ta nấu theo kiểu vị miền Nam nên nó hơi ngọt. Ngoài ra mình có gọi một cái tô canh cua rau đay. Bây giờ cái kiểu canh này là kiểu canh của người miền Bắc. Thì bây giờ mình ăn trộn lẫn nha, kiểu vị Nam vị Bắc luôn. Ngon. Khá giống với vị Việt Nam đó. Giống hệt Việt Nam luôn. Nhưng mà cái canh cua rau đay này là thiếu một cái nữa, nó là rất là quan trọng, đó là cái cà pháo người ta hay ăn chung. Thì nguyên một cái mâm này với một cái ly trà hoa cúc này tính ra là 100 kíp Lào, tức là khoảng 120.000 tiền Việt Nam mình. Thì mình thấy cái giá ở đây cũng rất là hợp lý, cũng khá là rẻ so với những cái nơi khác mình đã đi du lịch. Đây là ngôi chùa Wat Sisaket, thì giá vé vào cổng là 30.000 kíp Lào, thì khoảng tầm là 35-40.000 tiền Việt Nam mình. Thì đây là một ngôi chùa rất là cổ, rất là đẹp. Mình sẽ nói một chút về ngôi chùa này trước nhé. Thì ngôi chùa này được xây dựng vào năm 1818 dưới thời vua là Anh Vong. Đây là một vị vua cuối cùng của vương quốc Lan Sang, tức là tên gọi cũ của nước Lào đấy. Thì sau khi ông vua này xây xong cái chùa mà Sisaket này thì bị quân Simla, tức là quân Thái Lan nó chiếm nên bị bắt về bên kia. Thì sau này khi mà quân Simla chiếm được cái ngôi chùa này thì người ta trưng dụng nó trở thành một cái doanh trại bộ đội. Thì vào đầu thế kỷ thứ 20, tức là khoảng năm 1904 thì Pháp thu nạp nước Lào vào Liên bang Đông Dương của mình, thì lấy lại cái vùng Viêng Chăn này, thì ngôi chùa này cũng được tu bổ và sửa chữa lại rất là nhiều. Đây là cái lối vào này, thì ngay hai bên lối vào thì có một cái dãy hành lang hình chữ điền đó, vòng quanh như thế này. Thì trong mỗi cái hành lang này đều có những cái tượng Phật bằng đồng ha. Hành lang này rất là dài ha, tới cuối kia. Thì ở giữa này, đây là chánh điện đây. Chánh điện thì cái này thì bên Thái Lan sẽ gọi là Ubosok, thì không biết bên Lào thì có gọi giống như thế không.
Thì kiến trúc của chùa bên Lào này và bên Thái Lan nó cũng na ná nhau à. Thì có một cái đặc điểm chung là mái rất là cao này và hình chốt nhọn, và cái đỉnh của mỗi cái mái chùa là tượng rắn thần Naga, một biểu tượng rất là nổi tiếng trong Phật giáo của Nam Tông. Mình mới vừa vào bên trong để lễ Phật, vì bên trong người ta nghiêm cấm cái việc chụp hình hay quay phim, nên mình chỉ vào bên trong mình xem và lễ Phật thôi, và sau đó sẽ kể cho các bạn ở ngoài này nhé. Thì cái ngôi chùa này theo mình quan sát ấy, đây là một ngôi chùa rất là cổ và rất là đẹp, có thể nói là cổ hơn những cái ngôi chùa ở bên Thái Lan luôn. Chưa bao giờ mình đi một cái ngôi chùa mà theo kiểu Phật giáo Nam Tông mà nó có nét cổ kính và đẹp như thế này. Sân phía bên ngoài thì người ta lát bằng những cái viên gạch đỏ này, nhìn rất là xưa ha. Phía bên này thì người ta làm cái kiểu là mái ngói rất là thấp, ngói đen ha. Thì ở Việt Nam cũng có cái kiểu xây dựng những cái ngôi chùa giống như thế này, đó là cái chùa mà Trấn Quốc ở Hà Nội ấy. Thì đó là một trong số những ngôi chùa mà cổ xưa nhất ở trên Việt Nam và toàn thế giới. Thì nó cũng cái kiểu là cái hành lang này nó thấp như thế này này. Đây. Đó, mình có thể với tay tới được. Từ cái ngôi chùa Wat Sisaket các bạn đi sang bên kia đường thì chúng ta sẽ gặp cái ngôi chùa là Wat Ho Keo. Thì giá vé vào đây cũng là 30.000 kíp Lào cho người nước ngoài. Thì cái vị vua đầu tiên của vương quốc Lào thì ngày trước là tên là vua Phan Ngâm. Thì ông là đứng dậy giành khởi nghĩa, giành được độc lập từ tay đế chế Khmer, tức là Campuchia bây giờ ấy. Thì thành lập vương quốc Lăng Sang, có nghĩa là vạn tượng. Tại vì nước Lào trước đây có rất nhiều voi, tượng có nghĩa là voi. Thì ông thành lập đất nước Lăng Sang vào khoảng thế kỷ thứ 14 và sau đó và đặt kinh đô tại Luang Prabang. Và 200 năm sau thì có một cái vị vua khác với dời kinh đô từ Luang Prabang về Viêng Chăn. Thì sau khi dời kinh đô về Viêng Chăn thì ông cho xây dựng cái ngôi chùa này. Đấy, từ khoảng thế kỷ thứ 17, tức là rất là lâu rồi. Như mình đã nói rất là nhiều trong những vlog mà review chùa chiền ở tại Thái Lan trước đây rồi, thì cái biểu tượng của Phật giáo Nam Tông đó là cái tượng rắn thần Naga ha. Thì tất cả cái ngôi chùa chiền ở trên mái hoặc là trước sân cột đồ này kia thì người ta cũng trang trí bằng tượng rắn thần Naga. Thì đó là một cái điểm, một cái đặc trưng để mình phân biệt giữa những cái ngôi chùa Nam Tông và ngôi chùa Bắc Tông. Giống như cái ngôi chùa Wat Sisaket thì chúng ta không được quay phim và chụp hình bên trong, thì mình chỉ quay ở bên ngoài cho các bạn xem thôi. Thì cái kiến trúc ngôi chùa này cũng rất là đẹp. Đó, cái mái rất là cao, cột kèo bằng gỗ ấy, rất là đẹp ha. Và những cái chi tiết ở trên cột này nó nổi lên thì người ta sẽ sơn màu vàng. Thì các bạn có thấy nó giống một ngôi chùa nào ở bên Thái Lan không?
đó là ngôi chùa Wat Phra Keo ở Grand Palace, tức là cung điện hoàng gia Thái Lan. Thì ngôi chùa này có tên là Wat Ho Keo, thì tiếng Lào có nghĩa là chùa Phật Ngọc, nhưng mà mình vào bên trong chỉ có một cái tượng đồng đen hoặc là cái tượng Phật màu đen thôi, không biết làm bằng gì. Thì chứ Phật Ngọc thì nó phải là tượng Phật màu trắng đó. Nhưng mà lý do tại vì vào đầu thế kỷ thứ 19, khi quân Simla chiếm được Lào thì người ta mang cái tượng Phật Ngọc đó về thờ ở bên Thái Lan, ở chùa Wat Phra Keo đó. Chính vì cái lý do đó mà cái ngôi chùa ở trong cái cung điện hoàng gia Thái Lan nó có kiến trúc tương tự như cái chùa mà Wat Ho Keo như thế này. Đây là Khải Hoàn Môn, cái nơi mà khi sáng mình đứng nói chuyện với các bạn nhưng mà chưa có thời gian để review kỹ hơn. Bây giờ mình sẽ review cho các bạn xem nhé. Thì cái Khải Hoàn Môn này được lấy ý tưởng từ cái Khải Hoàn Môn ở bên Pháp đấy. Và cái vật liệu để xây dựng nên cái này là cái bê tông do Mỹ viện trợ. Thì đầu tiên Mỹ viện trợ để xây dựng một cái sân bay, nhưng mà người Lào người ta không có xây dựng sân bay, người ta làm cái này. Thì cái này được xây dựng vào năm 1957, thì 10 năm sau nó mới xong. Này, ở phía bên ngoài này có rất là nhiều người ta tới đứng trước này người ta chụp hình. Đây mình sẽ quay bên trong cho các bạn xem. Thì cái Khải Hoàn Môn này nó có 4 mặt, thì mỗi cái cửa này nó là một cái hình vòm. Đó. Nhìn rất là đẹp ha. Còn phía trên đỉnh này, đỉnh vòm này, đó là một cái hình vuông, thì phía trên là người ta chạm trổ rất là nhiều thứ, rất là đẹp ha. Mặc dù lấy ý tưởng từ Khải Hoàn Môn ở bên Pháp, nhưng mà cái Khải Hoàn Môn ở bên Lào vẫn mang một số cái điểm đặc trưng về cái chi tiết trang trí, giống như là rắn thần hoặc là chim thần. Thì bất kỳ du khách nào người ta tới Viêng Chăn người ta chụp hình với Khải Hoàn Môn này thì mọi người xem vô là người ta biết ngay là người ta đang ở Lào. Bây giờ mình sẽ đi leo lên trên cái Khải Hoàn Môn để quay cho các bạn xem cái khung cảnh từ trên nhìn xuống nhé. Thì vé vào trong cái Khải Hoàn Môn này khoảng là 30.000 kíp Lào. Đây, mình đưa 100 người ta thối lại 70. Đây là cái đỉnh trên cùng của Khải Hoàn Môn đây. Đây là cái cầu thang để lát nữa mình đi xuống này. Có mấy cái chỉ ra giống như cái tường thành nhỉ. Đây phía trên này nhìn xuống. Wow. Đây là cái đài phun nước này, khi sáng nó phun lên rất là đẹp. Phía cái nhà này là có cái lối đi xuống, còn phía bên này đó, bên này còn 3 tầng nữa đó. Mình sẽ đi leo lên tích cái này luôn. Leo lên một tầng thì chỗ này người ta rào lại, người ta không cho leo lên cái tầng trên cùng nữa đó. Mình chỉ đứng phía bên này thôi, thì cái view bên này là nó đẹp hơn này đó. Cái view mà nhìn xuống dưới cái đài phun nước này thì nó sẽ dẫn dài ra cái đại lộ, đó là gọi là đại lộ Lang Sang. Thì Lang Sang là tên quốc gia đầu tiên thành lập ở trên đất Lào. Đứng trên này thì gió rất là mát, khung cảnh rất là nên thơ. Nhìn những cái tòa nhà cao tầng phía xa xa kia ha. Thì ở Viêng Chăn thì không có nhiều nhà cao tầng giống như ở Việt Nam hay là ở Bangkok đâu. Người ta xây nó vừa phải à. Chưa lên thì mình cũng thấy tò mò, nhưng mà lên rồi thì mình thấy cũng bình thường, không có gì mà phải quá rồi wow. Nhưng mà bản thân là một YouTuber cũng như một cái reviewer thì mình phải đi hết, mình phải quay cho các bạn xem đồ này kia để các bạn rút kinh nghiệm, còn đi hay không thì các bạn có thể cân nhắc.
Hiện tại thì mình đang đứng trước đây là cái tháp Thạc Lũng. Thì trước khi đi vào bên trong mình muốn giới thiệu sơ qua một cái tượng phía trước đối diện nhé. Trước khi vào thì các bạn sẽ thấy một cái tượng của một cái nhà vua. Đây là vua Sattharithat. Thì ông chính là người dời kinh đô từ Luang Prabang về Viêng Chăn. Và sau khi dời kinh đô về đây thì ông cho xây dựng cái ngôi chùa là Ho Pha Keo và cái tháp Thạc Lũng ở đây. Đó. Bây giờ mình sẽ mời các bạn vào bên trong nhé. Nếu các bạn xem vlog tới đây thì đừng quên bấm like, bấm đăng ký kênh và nút cái chuông nhé. Rất là đông người ha. Bây giờ là 4 giờ chiều rồi thì 5 giờ người ta sẽ đóng cửa, nhưng mà vẫn còn rất là nhiều người. Ở đây là quầy bán vé này. Thì mẫu giá vé cũng là 30.000 kíp. Mình đã mua vé rồi đây. Thì phía trước khi vào trong cái ngôi tháp này thì có một cái đền này. Rất là nhiều người tới đây để người ta cầu nguyện ha. Đây là cái cảnh phía bên ngoài mình nhìn vào. Thì bây giờ mình sẽ đi vào phía trong này để mình vào bên trong mình coi cho nó gần hơn ha. Thì phía bên này nó cũng giống những cái ngôi chùa hồi nãy mình mới review đó. Xung quanh này người ta có những cái hành lang này kéo dài ra, và bên trong những cái hành lang này những cái tượng Phật. Qua đây review cái đi. Đây, trong này có những cái bức tượng Phật nhưng mà lại không có đầu. Các bạn có biết vì sao thì những cái tượng Phật ở đây không có đầu không? Thì cái này mình chưa đọc nhưng mình cũng dễ dàng suy luận thôi. Thì cái này nếu bạn nào mà am hiểu một chút về lịch sử Lào thì Lào là một cái đất nước là đã bị rất là nhiều nước xâm lăng và đô hộ. Đầu tiên là đế chế Khmer. Thì mãi tới thế kỷ thứ 14 thì vị vua đầu tiên của đất nước Lào là vị vua Phan Ngâm thì mới lập quốc. Sau đó thì bị Miến Điện. Miến Điện nhớ nhá. Thì khi mình tới cái kinh đô cổ của Simla, tức là Ayutthaya, thì cũng có những khu đầy nhé, có những cái tượng Phật cũng bị mất đầu. Thì chính vì thế là Lan Sang, đất nước Lan Sang này cũng bị cái quân Miến Điện xâm lược rồi, nên những cái đầu Phật ở đây này có thể là bị quân Miến Điện người ta mang về nước rồi, giống như cái vương quốc Ayutthaya của Thái Lan vậy. Bây giờ mình sẽ đi vào bên trong nha. Quá nhiều du khách nè, du khách Trung Quốc này, du khách Hàn Quốc rất là nhiều. Đây này thì có những cái bức tượng bằng đồng thì vẫn còn nguyên. Thì mình nghĩ là đối với những bức tượng bằng đồng này có thể là một là mới, hai là ngày xưa nó nặng quá. Và thứ nhất là bằng đồng thì không thể bẻ cái đầu đi mang về Miến Điện được, nên quân Miến Điện thì vẫn giữ lại ở đây. Đây, cái tháp Thạc Lũng này mình chỉ đứng bên ngoài mình đi dạo mình xem như thế này thôi, chứ nó cũng không được vào trong. Thì cái tháp này nó cũng chính là một cái biểu tượng rất là nổi tiếng của nước Lào đấy. Thì các bạn có thể thấy cái biểu tượng này trên cái tờ tiền là 20.000 và 50.000 kíp của Lào. Thì phía trước này người ta để những cái thùng tiền mình donate vô đây. Cái tháp này thì toàn bộ người ta sơn màu vàng. Thì tổng chiều cao của cái tháp này sẽ có là khoảng là 45 m, thì tương đương với một cái tòa nhà là 15 tầng. Thì xung quanh là những cái tháp nhỏ này rất là nhiều. Và cái tháp này thì sẽ có 3 bậc tượng trưng cho 3 giới. Thứ nhất là thế giới vật chất, thế giới tâm linh, và cái trên đỉnh là Niết Bàn, tức là đã đắc đạo rồi đó. Thì cái tòa tháp Thạc Lũng này đã bị phá hủy rất là nhiều trong những cái cuộc chiến tranh. Thì đất nước Lào thì mình thấy là một cái đất nước cũng rất là nhiều khổ đau. Thứ nhất là bị đế chế Khmer đô hộ này, tiếp tới là bị quân Miến Điện, tiếp tới nữa là bị quân Simla, tức là Thái Lan xâm lược. Và đầu thế kỷ thứ 20 thì bị rơi vào thời pháp thuật giống như Việt Nam mình vậy, tức là bị kéo dài, bị đô hộ triền miên. Thì người ta chỉ độc lập đâu đó khoảng chừng là 400 năm. Thì cái tòa tháp này trải qua nhiều chiến như thế thì cũng đã bị phá hủy một phần. Và sau này khi người Pháp chiếm được Đông Dương, lấy lại đất Lào từ tay người Simla, Thái Lan ấy, thì người ta cho phục dựng lại cái tòa tháp này giống như ngày hôm nay. Và đương nhiên là sau khi mà Pháp rút khỏi Lào thì người dân Lào cũng phải là trùng tu và sửa chữa lại thêm rất là nhiều lần nữa. Các bạn thấy quá trời tiền nè. Quá nhiều thùng tiền để mình donate vào đây.
Thêm một chi tiết thú vị nữa thì các bạn thấy phía sau mình này, những cái hàng ghế giống như những cái đã trải qua một cái cuộc văn nghệ lễ hội ha. Đó, bây giờ người ta mới cái dọn dẹp mà nó mới sạch sạch tí thôi. Còn từ phía ngồi vào, khi vào trong này thì trên cái đường đi á, thì hai bên đường người ta che rạp lại, người ta bán đồ này kia, bắt đầu người ta dỡ. Thì tối qua đó là cái lễ hội Loi Krathong của bên Thái Lan, thì bên Lào cũng có một cái lễ hội tương tự như thế, nên có thể là đây là cái địa điểm người ta tổ chức rất là lớn vào đêm qua. Đây này, cái chỗ mà người ta tổ chức hội chợ buôn bán tối qua này. Đây, xong rồi người ta bây giờ để lại rác quá trời rác rồi, giờ mới dọn này. Đó. Đây là phía trước sân của cái đền Thạch Lũng nha. Đó, Thạch Lũng này. Ngày hôm nay mình tổng cộng mình đi bộ là gần 14 cây số. Thì đi bộ cũng mỏi và cũng hơi mệt nữa. Thì định tối nay kiếm cái gì ngon ngon để review cho các bạn xem. Nhưng mà mình đi quán này là quán thứ ba, rất là vất vả. Quán đầu tiên thì vô nó rất là sang, rất là đẹp, nhưng mà nó kín á, mà người ta nhậu nhiều, người ta nói to lắm nên nó ồn không nghe thấy gì hết. Đi qua quán thứ hai ấy, thì vừa bước vô tới cửa thì mình đi quay ra luôn, tại vì lý do là người ta mở nhạc quá to đi, quá cái âm lượng mà cái người bình thường có thể nghe, nên mình quyết định thôi mình đi đại ra ngoài đường. Mình thấy quán này nó vắng và nó cũng yên tĩnh nữa, hình như có mỗi một mình là mở hàng cái quán này đây. Thì mình vô đây mình ăn tạm cái gì đó rồi mình về mình nghỉ ngơi ha. Đây có gọi chai bia Lào này, đó kia bia rất là to ha. Đã khát quá. Thì nói một chút về cái bia Lào này. Ở bên Thái Lan thì mình cũng đã từng uống bia này rất là ngon. Và bán bên Thái thì bia này nó đắt như gần gấp đôi mấy cái bia của Thái Lan luôn. Thì bia này có thể là gọi là bia quốc dân của người Lào luôn đó. Thì nó đã từng thuộc top những cái bia mà ngon nhất ở tại châu Á, giống như là bia Singha hay là bia Chang của Thái Lan, bia Sapporo hay là Asahi của Nhật Bản, hoặc là bia Tiger của Việt Nam mình vậy. Rất là ngon. Cái món đầu tiên ra rồi mấy bạn, cái này người ta làm rất là nhanh nhé. Trong cái menu thì người ta gọi là beef salad, nghĩa là salad thịt bò ấy. Thực chất là đây là cái thịt bò hấp. Đó, mình sẽ cuốn với cái rau sống này. Nhìn rất là hấp dẫn ha. Có 2 chén nước chấm này. Quá đã, đang đói nữa. Hôm nay đi cả ngày, ăn có một cái bữa cơm trưa luôn cho buổi sáng luôn. Tới bây giờ cứ ăn lại. Đó. Đồ Thái hoặc đồ Lào người ta sẽ có cái này là thôi cho rau sống của mình ấy. Mình sẽ bỏ vào đây bò này. Đó, cho tí rau này vô, rau thơm này. Cuốn lại. Cái nước chấm này nhá. Nước chấm này rất là ngon nhá, ngon lắm. Có vị hơi ngọt ngọt tí nữa, ăn rất là ngon. Cái này thì người ta ớt không nè. Ai ăn cay được thì ăn cái này. Cái quán này tưởng không ngon nhưng mà lại ngon không tưởng. Đó, mình ăn hết cái đĩa thịt bò này luôn nè. Đó, cái nước chấm này á nó rất là ngon nha, ngon hơn cái nước chấm này. Chấm này thì nó hơi cay và nó mặn hơn. Nước mắm này thì nó ngọt, nó gần giống với cái mắm nem của Việt Nam mình á, rất là ngon. Mình có gọi thêm một cái dĩa đậu phụng nữa. Đó, nhưng mà đậu phụng ở đây nhìn cái hạt nó rất là to này. Đó, to béo, người ta rang với muối nữa, ăn rất là ngon, rất là hợp để uống bia ha. Đây mình gọi thêm một cái đĩa cơm chiên hải sản nữa để ăn cho nó no ha.
Rất là thơm. Đây, mỗi cái loại món ăn ấy là người ta cho một cái chén nước chấm riêng ha. Cái này thì sẽ ăn chung với cơm rang hải sản nè. Bây giờ mình sẽ review nhanh ha, để ăn phát đói quá. Cái cơm này mình ăn mình thấy khác với cái kiểu cơm của bên Thái Lan mình đã từng ăn nhé. Thì đây là người ta cà rốt người ta sắc nhỏ ra này, người ta cho hành vào, có tí hải sản nữa, nhưng mà cái mùi vị nó rất là khác, rất là đặc trưng luôn. Cứ tưởng đâu cái quán này nó vắng thì đồ ăn nó sẽ không ngon, nhưng mà thực chất là mình ăn cái món nào mình cũng rất là hài lòng. Hiện tại đây thì mình đang ngồi ở tại một cái quán cà phê gần với chỗ khách sạn mình ở. Thì quán cà phê ở Lào ấy thì người ta mở rất là sớm, thì khoảng tầm 7 giờ là người ta đã mở rồi, chứ không mở trễ giống như Thái Lan. Thái Lan cũng phải là 8 giờ hoặc là 9 giờ người ta mới mở. Cái kiểu văn hóa bên Lào này hơi giống văn hóa cà phê của người Việt Nam mình. Thì mình tóm gọn một chút về cái chuyến đi này. Thì cái khách sạn mình ở thì ngay chỗ trung tâm, đi lại là khá là thuận tiện. Thì mình ngủ một đêm ở đó thì mình thấy phòng ốc nó cũng sạch sẽ, ngủ cũng khá là ngon, cũng yên tĩnh. Và sáng nay thì mình có ra lại chỗ mà Khải Hoàn Môn để mình quay lại một cái số cái cảnh và chụp hình thêm. Tại vì hôm qua đông người quá thì mình chưa có chụp được. Thì bạn nào muốn đi mà Khải Hoàn Môn mà muốn chụp hình đẹp ấy thì có thể đi vào sáng sớm giống như mình hôm nay vậy. Về tiền tệ thì các bạn có thể đổi một ít ở Việt Nam, hoặc là mang tiền mặt sang đây đổi, hoặc là ở đây có cả những cái người Việt Nam hay người Lào ấy, mình có thể chuyển khoản và nhận lại tiền kíp Lào. Thì theo mình thấy thì mình nên đổi trước một ít tiền kíp Lào đi, hoặc là mình mang tiền mặt sang đây nó sẽ thuận tiện hơn. Thì có một phát mình muốn ăn uống cái gì đó mình có tiền mình trả luôn. Và cái thứ hai nữa thì cái địa điểm tham quan ở Viêng Chăn thì nó không có nhiều. Thì chiều hôm qua mình đi trong vòng một buổi là khoảng tầm 4 tiếng đồng hồ thì mình đã đi thấy được 4 điểm chính rồi, cũng rất là đẹp. Và không cần phải thuê xe máy thì mình cứ đi bộ. Thì cái điểm xa nhất là cái từ chỗ Khải Hoàn Môn đi sang cái Thạc Lũng là cũng 2 cây số. Và từ cái chỗ Thạc Lũng là về lại khách sạn mình là 3 cây số, đi cũng khá là xa. Thì bạn nào mà đi không nổi thì có thể bắt taxi hoặc là túc túc. Thì đó là những cái kinh nghiệm của mình ngày hôm qua ở tại Viêng Chăn. Cảm ơn các bạn đã xem vlog tới đây. Hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và ấn nút cái chuông để theo dõi mình trong những vlog khác nhé. Bye bye và hẹn gặp lại.